Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Thời gian gần đây, bộ phim Spider-Man No Way Home đã chính thức ra rạp. Bạn đã xem chưa? Comment chia sẻ cho mọi người biết nhé. Trong các bộ phim khoa học viễn tưởng, không lạ gì khi nhiều nhân vật đã có khả năng dị biệt khi gặp phải tai nạn. Họ biến thành những gã khổng lồ xanh, người có khả năng động vật. Theo khoa học từng chứng minh, mỗi con người luôn tồn tại một khả năng đặc biệt của riêng mình. Có những người là thiên bẩm, có những người lại bộc lộ khả năng khi đã gần đất xa trời. Tuy nhiên trên thế giới, có nhiều người có một nguồn siêu năng lực đáng sợ, khiến các nhà khoa học cũng phải đau đầu tìm ra nguyên nhân. Đặc biệt, nó thường bộc phát khi con người ở giữa ranh giới của sống và chết, làm họ như được tái sinh và trở thành một con người hoàn toàn khác, kể cả những người từng tiếp xúc cũng không thể nhận ra. Chần chờ gì nữa, hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu về những bí ẩn đáng sợ về siêu năng lực của con người sau tai nạn nhé. 7. Sau tai nạn thành thiên tài. Nếu đặt câu hỏi cách đây 2 ngày, bạn đã ăn món gì? Có lẽ nhiều bạn cũng không thể trả lời được. Thế nhưng nếu hỏi Orlando Searle về chuyện xảy ra cách đây cả năm trời, thì anh ta vẫn có thể kể rành mạch cho bạn nghe. Đây chính là khả năng đặc biệt mà Orlando đã có được sau khi bị một trái bóng chày đập mạnh vào đầu khi còn nhỏ. Cú đập đã khiến Orlando thường xuyên hứng chịu những cơn đau đầu kéo dài. Cho đến khi các cơn đau thuyên giảm, anh nhận ra bản thân có khả năng tính lịch tuyệt vời. Chẳng hạn, anh có thể tính số ngày thứ 2 trong năm 1980 một cách nhanh chóng. Ngoài ra, anh có thể nhớ chính xác đến từng chi tiết xảy ra trong ngày nào đó mà không mắc sai lầm. Cứ như não của anh thực sự là một chiếc camera, và nếu cần có thể tua lại để xem sự kiện. Thế nhưng trường hợp của Orlando vẫn chưa thể bằng một người đàn ông tên Jason Paget. Bạn có tin được là một kẻ nghiện rượu lại có thể trở thành một nhà thiên tài nổi tiếng. Jason trước đây được biết là một thanh niên ham chơi, thích tiệc tùng. Anh còn chẳng có được tố chất đặc biệt nào để người ta chú ý đến. Nhưng trong một lần đi chơi, anh đã bị 2 tên cướp tấn công và đánh nhiều phát vào đầu. Tại bệnh viện, Jason được điều trị tổn thương nhưng không có vấn đề lớn về sức khỏe. Đến sáng ngày hôm sau, anh tỉnh dậy và nhìn thấy mọi vật xung quanh đã thay đổi. Với các chi tiết chưa từng thấy trước đó đang hiện ra trước mắt, Jason nhìn thấy công thức toán học xuất hiện ở mọi nơi và có thể biến chúng thành các biểu đồ một cách dễ dàng. Sau đó, anh đã ngừng đi làm và dành toàn bộ thời gian để học toán cũng như vật lý. Tập trung vào các cấu trúc hình học gần giống nhau hoặc lặp đi lặp lại có tên gọi là fractal. Mặc dù chưa từng bộc lộ tài năng hội họa trước đó, nhưng anh bắt đầu vẽ các mẫu thiết kế fractal vô cùng chi tiết và mất nhiều tuần để hoàn thành chúng. Năm 2014, Jason đã tự xuất bản một cuốn sách về toán học và hiện đang là giảng viên toán học và triết học tại tiểu bang Washington. Thậm chí cuộc đời anh sau đó được Hollywood chuyển thể thành phim. Khả năng của người đàn ông này đã khiến nhiều nhà vật lý, toán học phải kinh ngạc. Các nhà khoa học phải định nghĩa lại việc thiên tài hoàn toàn có thể xuất hiện mà không phải do bẩm sinh. Và đó là một trong những câu chuyện về những người may mắn trở thành thiên tài khó tin sau khi gặp chấn thương. Nhiều nhà nghiên cứu đưa ra lý giải rằng những người này đã mắc hội chứng Savant, một tình trạng có thể giúp ngay cả một người khuyết tật tâm thần nghiêm trọng vẫn có thể trở thành một thiên tài. Khi não bị tổn thương, hệ thần kinh sẽ chuyển sang sử dụng những vùng não mà người khác không bao giờ dùng tới. Cả thế giới chỉ có 15 đến 25 trường hợp được ghi nhận. Nếu được, bạn có thể đánh đổi để được thông minh hơn hay không? Comment cho mọi người biết nhé. 6. Siêu năng lực. Trong một lần đi học về, cậu bé Nikolai 12 tuổi, sống tại miền Tây Siberia của Nga, đã vô tình dựa vào một cây cột đèn bên đường. Do đường điện của cột đèn này bị hở, nên cậu đã bị giật điện, hất văng lên vỉa hè, nhưng may mắn sống sót. Sáng hôm sau tỉnh giấc, Nikolai vô cùng bất ngờ khi thấy một vài đồng xu nằm trên đệm trước đó bị dính vào cơ thể mình. Kể từ đó, Nikolai phát hiện ra cơ thể mình có thể hút những vật làm bằng kim loại như thìa, dĩa, muỗng, đồng xu. Với khả năng này, cậu đã trở thành một cục nam châm sống, giống như năng lực siêu nhiên của nhân vật Magneto trong bộ phim X-Men. Ngoài kim loại, cậu bé nam châm còn hút được rất nhiều đồ vật bằng thủy tinh, thậm chí có thể chia sẻ năng lực kỳ lạ này cho người khác. Nhờ đó mà người bạn cùng lớp có thể dính một cái thìa lớn lên trên mũi. Các trường hợp người nam châm đã bắt đầu xuất hiện từ giữa thế kỷ 19. Ngoài hút kim loại, họ còn có thể giữ đồ vật như nhựa, gỗ, thủy tinh và giấy trên cơ thể. Không chỉ ở nước ngoài, báo Việt Nam cũng từng đưa tin về một người đàn ông có năng lực siêu nhiên sau khi từ cử tử trở về. Khả năng đó của ông Khải, ngụ Lâm Đồng, xuất hiện vào năm 2007 sau một cơn bệnh nặng, với những cơn sốt cao tưởng chừng mất mạng, và tuy không dùng thuốc men gì, nhưng ông vẫn khỏi bệnh và đi đứng như bình thường. Lúc đó ông thấy người nóng rang và rất khát nước, nhưng kỳ lạ thay, khi uống nước xong thì ly nước dính chặt vào tay, không rơi. Sau khi thử hút được nhiều loại đồ vật khác nhau, kể cả vật không làm bằng kim loại, mọi người liền gọi ông là người nam châm. Bên cạnh đó, trường hợp ông Khải rất đặc biệt, vì ông còn có thể sờ vào điện 220V mà không bị giật.
Nên ngoài biệt danh là người nam châm, ông còn được gọi là người điện. Khi đem năng lực của mình lên chương trình Người bí ẩn, khả năng của người đàn ông này đã khiến các ban giám khảo phải rùng mình và kinh ngạc. Hiện tượng này đang là một trong những điều khó lý giải của khoa học hiện nay. 5. Họa sĩ. Có bạn nào từng mơ ước trở thành họa sĩ không? Và khả năng vẽ của bạn như thế nào? Chia sẻ cho mọi người biết nhé! Đột quỵ là một căn bệnh tai biến não rất nguy hiểm, để lại di chứng nghiêm trọng hoặc tử vong khi mắc phải. Tuy nhiên, trường hợp của người đàn ông vô gia cư này chắc chắn là một điều rất hy hữu. Ken Walter đã bị đột quỵ đến 3 lần trong cuộc đời. Thế nhưng điều kỳ diệu đã xảy ra khi cơn đột quỵ thứ 3 ập đến. Thay vì viết thư gửi cho bệnh viện, người đàn ông này đã phát hiện bản thân có một khả năng vẽ trường phái doodle một cách đáng kinh ngạc. Bác sĩ cảnh báo rằng đây là một hiện tượng tạm thời. Tuy nhiên, những tác phẩm của ông Ken lại trở nên nổi tiếng sau đó và thu hút được sự chú ý của nhiều công ty game. Nhờ vào khả năng trời ban này mà từ một người vô gia cư, thất nghiệp, nay ông Ken đã trở thành một chuyên viên thiết kế đồ họa cho các công ty game. Trong một tình huống khác, dù là một người có niềm đam mê hội họa, thế nhưng bà Pip Taylor ở tại Anh lại không có năng khiếu vẽ. Bà đã dành thời gian rất nhiều tại các lớp học thêm nhưng cũng đổ bỏ. Thế nhưng hậu tai nạn ngã cầu thang nhiều năm trước đã giúp bà và thực hiện được giấc mơ. Sau khi hồi phục, Taylor có cho mình một khả năng vẽ đỉnh cao, nhưng bức họa của bà đều sống động đến mức ngạc nhiên. Nhiều thầy cô vẽ từng dạy bà cũng phải trầm trồ. Họ thắc mắc liệu rằng đây có thật sự là người mà mình đã từng dạy hay không? Bốn. Anh cả thế giới. Đây đích thị là anh cả thế giới theo đúng nghĩa đen luôn đấy nhé. Ông Michel Lotito nổi tiếng vì khả năng ăn được những thứ mà người khác không thể tiêu hóa nổi. Người đàn ông đến từ Pháp, ghi tên vào sách kỷ lục Guinness với khả năng kỳ lạ thích ăn kim loại. Thậm chí, ông tiêu thụ nguyên cả máy bay hạng nhẹ Cessna 150. Thành tích anh của ông đạt được là một máy bay, 18 xe đạp, 15 xe đẩy trong siêu thị, 7 TV, 2 giường, một quan tài, một máy tính. Ông ta có thể ăn tất cả những món đồ chẳng liên quan đến thực phẩm. Từ năm 9 tuổi, Michel đã bắt đầu ăn nhiều đồ ăn nguy hiểm như kim loại, thủy tinh hay những thứ khó tiêu hóa như tóc, cũng như xuất hiện khả năng chịu đựng đáng kinh ngạc. Sau khi đi khám, các bác sĩ chỉ ra rằng Michel mắc chứng rối loạn ăn uống, còn được gọi là pica. Tình trạng này đặt chân bởi nhu cầu lớn, muốn tiêu thụ những chất không có dinh dưỡng. Theo những lý chứng về y học đáng tin cậy, nếu cơ thể của Michel đã chịu được các thứ trên đây thì đúng là một chuyện may mắn và là một kỳ công. Bởi lẽ những món đồ này khi đi vào cơ thể rất dễ khiến tắc ruột, thủng dạ dày. Hiện tại ông đã qua đời ở tuổi 57. Tuy nhiên, không phải vì ông ăn kim loại mà qua đời, mà là do tự nhiên. 3. Thần đồng ngôn ngữ. Benjamin McMahon, chàng trai người Úc, đã thức dậy sau một tuần hôn mê do tai nạn xe hơi nghiêm trọng. Anh khi đó vừa tỉnh dậy đã thấy nữ y tá đứng sát giường mình. Một cách khó khăn, Ben thều thào với cô y tá: "Xin lỗi, tôi cảm thấy đau ở đây." Và lạ thay, Ben không nói với cô bằng tiếng Anh mà lại nói bằng tiếng Trung Quốc. Đặc biệt là khi gia đình anh không có ai là người Trung Quốc cả. Khả năng ngôn ngữ mới của Benjamin đã khiến các bác sĩ và gia đình vô cùng kinh ngạc. Dù có học tiếng Hoa ở trường, nhưng chàng trai này chưa bao giờ nói lưu loát được ngôn ngữ được xem là khó này. Phải mất 2 đến 3 ngày, Benjamin mới nhớ lại được cách nói tiếng Anh. Kể từ đó, khả năng ngôn ngữ mới của Benjamin đã mở ra những cơ hội mới cho anh chàng này, bao gồm hướng dẫn du khách Trung Quốc tham quan thành phố quê nhà và thậm chí là một người dẫn chương trình truyền hình bằng tiếng Trung. 2. Thiên tài piano. Tỷ lệ sống sót sau những cú sấm sét trời giáng là vô cùng hiếm hoi. Thậm chí dù tránh được, cuộc sống và sức khỏe của những người này cũng chịu những ảnh hưởng nghiêm trọng. Tuy nhiên, không giống với tất cả mọi người, Tony Cicoria lại nhận được nhiều hơn là mất. Trong một lần vào bốt điện thoại gọi điện, một cơn sét đã đánh thẳng và khiến ông bất tỉnh. Một người phụ nữ chứng kiến đã giúp gọi cứu thương cho ông. Sau khi tỉnh lại, ông cảm thấy một sự thôi thúc kỳ lạ. Ông buộc nghe nhạc cổ điển và chơi piano, mặc dù trước đó ông chưa bao giờ có ý định chơi nhạc cụ. Ông đã đi mua bản nhạc và tự học chơi đàn, và sau đó là tự sáng tác ra những bản nhạc có giai điệu phức tạp. Kể từ đó, ông bỏ công việc bác sĩ phẫu thuật của mình để bước vào con đường trở thành một nghệ sĩ piano. Ông ra mắt đầu tiên tại nhà hát Goodrich ở New York năm 2007 và tham gia nhiều buổi diễn chuyên nghiệp sau này. 1. Giao tiếp với động vật. Nếu một con sư tử nhào đến với bạn, cảm giác của bạn sẽ như thế nào? Comment cho mọi người biết nhé! Kevin Richardson, nổi tiếng với biệt danh người thì thầm với sư tử, là một nhà nghiên cứu hành vi động vật ở Johannesburg, Nam Phi.
Tại nơi làm việc của mình, Kevin đã từng ngủ cạnh, cho ăn và thậm chí là cả sống chung với những con sư tử. Anh không chỉ hiểu rõ về sư tử và còn học được một số tiếng kêu của loài vật này. Những con vật như sư tử dù hung dữ tới đâu thì bên cạnh Kevin đều bị khuất phục và hiền lành như một con mèo nhà. Sự nũng nịu, ôm ấp những con sư tử đã biến anh thành một huyền thoại nơi vùng đất hoang dã này. Anh đã làm nhiều phim tài liệu để tuyên truyền bảo vệ các loài vật này và chứng minh cho mọi người thấy động vật cũng bị yêu thương và kết bạn. Bạn nghĩ sao về những siêu năng lực này? Chia sẻ cảm nghĩ xuống bên dưới nhé! Đừng quên nhấn like và subscribe để kênh có thêm động lực ra nhiều video thú vị hơn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!